Đền ơn huyết sữa. Sau khi sử dụng thần thông siêu nhiên của một bậc toàn giác để cảm thắng ngoại đạo, Đức Phật hướng tâm xem thử chư Phật quá khứ cũng theo lệ thường là sẽ an cư kiết hạ ở đâu. Khi được biết là tại cung trời Tawa Tiên Sa vào hạ thứ bảy để thuyết pháp độ Phật mẫu, Đức Phật sử dụng phạm âm nói chuyện với hai vị đại đệ tử, và chỉ riêng hai vị này mới nghe được. Ngài dạy đại lược rằng Như Lai sẽ thuyết Abhidhamma 3 tháng tại cung trời Đao Lợi để đáp đền ân huyết sữa đối với thân mẫu, 3 tháng tại nhân gian, nhưng trên ấy chỉ là thoáng mắt. Sariputta phải sử dụng thần thông lực gặp Như Lai mỗi ngày tại rừng trầm bên bờ hồ Anottata ở Hy Mã Lạp Sơn để Như Lai tóm tắt thời pháp, và ông phải có bổn phận giảng nói rộng rãi pháp vi diệu ấy đến chư tỳ khưu tăng có sẵn căn trí. Còn Mahamokkallana thì chăm sóc hội chúng đang hiện hữu, vì Như Lai biết một số khá đông cận sự nam nữ ở đây sẽ không chịu về. Họ sẽ ở đấy để đợi chờ Như Lai trở lại trần gian. Ông phải thuyết pháp cho họ nghe, sách tấn họ. Lúc cần thiết có thể nhờ thêm Ananda Mahakassapa cùng các vị trưởng lão khác thuyết hộ. Nói với ông cấp cô độc và tiểu cấp cô độc rằng ý của Như Lai là anh em ông triệu phú phải phát tâm dựng lều trại, chăn màn, cung cấp vật thực, mọi nhu cầu cần yếu cho hội chúng ấy trong suốt 3 tháng đấy. Xong cũng sử dụng thần thông làm cho ai cũng có thể trông thấy. Đức Phật đứng chót vót trên cây xoài, bước lên thì chợt nhiên giữa hư không, đỉnh núi Yuganthara cao 48.000 do tuần chợt nghiêng mình đỡ chân trái của Ngài, và ngọn núi Sineru cao 84.000 do tuần chợt cúi đầu thấp xuống đỡ chân phải của Ngài với dáng vẻ rất cung kính. Như vậy là chỉ 2 bước đi, qua bước thứ 3, Đức Phật đã có mặt ở cung trời Đao Lợi, ngự đến tảng đá vàng Pandukambala, bề ngang 50 do tuần, bề dài 60 do tuần, bề dày 15 do tuần, vốn là ngai vàng đặt để giữa hư không của Đế Thích Thiên Chủ. Và đến lúc này, ngoại trừ các bậc có thắng trí, không ai còn trông thấy Ngài nữa. Trời Đế Thích thân tướng cao to hùng vĩ, phục sức chói ngời châu báu, lập tức đến cung nghinh Đức Phật. Ông vội xếp nhỏ lại tấm gấm của cõi trời, trải lên chính giữa tảng đá vàng với ý nghĩ kim thân Đức Thế Tôn nhỏ bé quá, chỉ chừng ấy là đủ cho Ngài an tọa. Biết được tâm tư của Đế Thích, Đức Phật vừa ngồi kiết già thì thân tướng từ từ cao to, lừng lững cao to hơn cả Đế Thích. Ngồi vừa vặn trên tảng đá vàng, Đế Thích sợ hãi, biết oai lực của Phật nên đến quỳ 5 vóc sát đất đảnh lễ Ngài và xin sám hối. Trong lúc này mọi người vẫn còn đang tụ họp xung quanh cây xoài. Họ mồm một thấy rõ Đức Phật bước lên mây xanh, rồi sau đó không còn thấy gì nữa. Chư phàm tăng và 2 hàng cận sự nam nữ sợ Đức Phật đi luôn nên lo ngại, hỏi qua hỏi lại. Họ quay quần xung quanh 2 vị đại đệ tử với những câu hỏi dồn dập. Trên ấy là cõi nào vậy? Trên mây xanh mà cũng có người ở sao? Đức Tôn Sư có về lại không? Ngài đi luôn sao? Lúc nào thì Đức Phật về? Lên cõi trời à? Cõi trời ấy ra sao? Các vị ở trên đó có nhân dạng, hình tướng như thế nào? Chắc là sung sướng hơn nhân gian cả vạn lần. Suốt cả buổi chiều, các vị thượng thủ A-la-hán, các vị có thắng trí tại chỗ này chỗ kia phải giải thích cho mọi người nghe hiểu. Tôn giả Ananda được hỏi nhiều nhất, nhưng đã có tôn giả Anuruddha và tôn giả Pariya trả lời giúp. Trong lúc ấy, một số rất đông thanh niên là bằng hữu của nhau, đều là con nhà khá giả, có học thức trong kinh thành và ngoại ô Savatthi,
đồng quỳ xin tôn giả Sariputta xuất gia tỳ khưu. Biết nhân duyên quá khứ nhiệm màu, tôn giả bảo họ kiếm tìm y bát, làm lễ xuất gia tập thể cho họ. Sau đó tập trung ở một nơi sâu trong rừng để tiện việc giáo giới, hướng dẫn đời sống tu tập. Lúc hội chúng tỳ khưu giải tán, lần lượt trở về kỳ viên tịnh xá để làm lễ an cư, thì hai hàng cư sĩ, mọi người cả ngoại đạo vẫn còn ở lại khá đông. Tôn giả Mahamokkana phải quy tụ họ lại, giải thích cặn kẽ đến tối mịt mới xong. Tuy nhiên một số cận sự nam nữ ở lại không chịu về. Tôn giả Mahamokkana, Ananda, Mahakassapa phải thay nhau thuyết pháp, hướng dẫn hội chúng tập thiền. Và đúng như dự liệu của Đức Phật, trong lúc chư tăng về an cư tại kỳ viên tịnh xá, thì một số đông cư sĩ họ an cư xung quanh gốc xoài, xế cổng kinh thành Savatthi. Thế là ngày hôm sau, anh em trưởng giả cấp cô độc phải cho người dựng lều trại, vì mùa mưa sắp đến, cung cấp tất thảy mọi nhu cầu để họ yên tâm nghe pháp, học đạo, đợi Ngài Đức Thế Tôn trở về hạ giới. Trong lúc ấy, tại tảng đá vàng, vốn là ngai vàng lộ thiên của Đế Thích Thiên Chủ, Đức Thế Tôn với kim thân to lớn, chói sáng, ngồi kiết và tĩnh tại, uy nghi như Chúa Trời của các vị Chúa Trời. Ngài phóng hào quang sáu màu, chập chờn từng đôi một, lan rộng ra, tỏa rộng ra, đầy tràn cả hư không, chiếu khắp 10 phương thế giới. Chư thiên, phạm thiên, các cõi trời, dục giới, sắc giới thấy hiện tượng lạ lùng, dùng thiên nhãn thiên nhĩ lắng nghe quan sát, biết sự có mặt hy hữu của Đức Thế Tôn tại cung trời Đao Lợi. Với thời gian nháy mắt, chẳng ai bảo ai, chẳng ai hẹn ai, đồng vân tập quy tụ về với những đám mây ngũ sắc chói ngời rực rỡ, lớp trong lớp ngoài, lớp trên lớp dưới, trùng trùng vô tận đến đảnh lễ Đức Thế Tôn. Trong đó có lệnh bà Mahamaya, bây giờ là một vị thiên tử phước tướng cao sang, sống trong một biệt điện sung mãn phước báo tại cung trời Tusita. Họ cúng dường nhạc trời, hoa trời, hương trời như một ngày hội lớn, hàng ngàn năm một thuở, triệu triệu năm một lần. Sau khi biết ý định của Đức Phật, lên đây thuyết Abhidhamma để độ cho Phật mẫu, đồng thời giáo giới chư thiên, phạm thiên, các cõi. Đế Thích Thiên Chủ siết bao hoan hỷ, nên ông đã thông báo cho thiên chúng, thiên nữ cả 33 cung điện đồng đến cúng dường nghe pháp. Trong thời gian chói ngời, trong không gian chói ngời châu báu và sực nức mùi hương, Đức Phật sử dụng thần thông, sử dụng một loại ngôn ngữ đặc biệt, pha trộn giữa thiên âm và phạm âm để ai cũng có thể nghe được. Ngài nói rằng lệnh bà Mahamaya bây giờ là một vị thiên tử ở Tusita, hiện đang có mặt ở đây, đã có ân đức rất lớn với Như Lai, noi gương chư Phật quá khứ. Nay Như Lai lên đây để thuyết một thời pháp đặc biệt để báo đền ân huyết sữa. Sau đó thể theo lời mời của vua trời Tusita, vị thiên tử hậu thân của lệnh bà Mahamaya được mời đến trình diện Đức Thế Tôn. Chư thiên, phạm thiên, nhất là thiên nữ các cõi trời cất tiếng tán thán vang lừng, dường như họ hãnh diện rằng là trong giới nữ nhi có bạn đã có đại nhân duyên, đại phước báo, cưu mang thọ sanh một vị Phật. Biết thời gian không có nhiều, Đức Phật đi vào thời pháp ngay tức khắc. Trong đó có một âm thanh đặc biệt đi thẳng vào tai, vào tâm của vị thiên tử hậu thân của lệnh bà Mahamaya. Ở các cõi trời dục giới, các loại ngũ trần đều tinh sạch, vi tế. Các cõi phạm thiên thì họ đã từ bỏ dục vật chất, chỉ sống nuôi mạng bằng các trạng thái tinh thần như hỷ, lạc, xả, thanh tịnh. Nên thời pháp ở đây hoàn toàn khác biệt so với cõi người. Thế là một số cương yếu cốt lõi của Abhidhamma, vi diệu pháp, thắng nghĩa pháp, đã được thuyết ở đây. Còn ở cõi người thì chỉ thuyết về pháp và lực,
Lúc nói đến bố thí thì bố thí vật thực, y áo, sàn tọa thuốc men. Lúc nói đến trì giới thì ngăn giữ sát sanh, trộm cắp, tà hạnh, nói dối, uống rượu và kinh luật. Thường sử dụng những danh từ như người, trời, loài vật, hữu tình, tự ngã, đàn ông, đàn bà, hoặc làm thế này là lành, tốt, làm như thế kia là xấu ác. Ngôn ngữ ở Abhidhamma hoàn toàn khác thế. Nó chỉ nói về tâm, những sở hữu của tâm, những sắc pháp thô thiện hoặc vi tế, và nó chỉ nói tâm và tâm sở như thế này là thiện, tâm và tâm sở như thế kia là bất thiện. Và nếu tu tập theo lộ trình thiền tâm như vậy, thì các loại trí tương thích phát sanh như vậy, lần lượt xa rời được những kiết sử phiền não, xuôi dòng chạy đến đạo lộ chân phúc giải thoát bất tử niết bàn, nhờ sử dụng ngôn ngữ đặc biệt, dụ ngôn, đoạn ngôn đặc biệt, phù hợp với sắc thân vi tế, trạng thái tâm lý vi tế, nên thiên chúng, phạm thiên chúng, lãnh hội dễ dàng, có được ngay thành tựu và sở đắc. Vô lượng chư thiên phạm thiên chứng quả, riêng vị thiên tử, hậu thân của lệnh bà Mahamaya chứng quả nhập lưu. Có một việc rất lạ lùng và sâu nhiệm xảy ra ở đây, đang xảy ra lúc Đức Phật thuyết pháp mà chẳng ai hay biết. Đấy là Đức Phật thuyết trọn vẹn tạng Abhidhamma với thời gian rất ngắn, mà Ngài phải phân thân 90 lần. Mỗi lần phân thân như thế, thì một hóa thân của Ngài vẫn đang ngồi tại tảng đá vàng để thuyết pháp liên tục. Còn thân thật thì ôm bát đi trì bình khất thực ở Bắc Cu Lô Châu, trở lại hồ Anottata trong dãy Hy Mà Lạp Sơn để tắm rửa, sau đó ghé rừng trầm bên bờ hồ thuyết lại tóm tắt bài pháp đã giảng cho tôn giả Sariputta nghe. Do có hẹn từ trước, tôn giả Sariputta lại bay về Kỳ Viên sâu trong rừng để thuyết lại rộng rãi cho hội chúng tỳ khưu đặc biệt mà Ngài vừa cho xuất gia. Như vậy là hội chúng tỳ khưu trẻ tuổi này đã được tôn giả Sariputta thuyết giảng về Abhidhamma vào mỗi buổi chiều suốt trong 3 tháng như thế, là sở học mà Ngài đã nắm bắt tóm tắt vào mỗi buổi trưa tại rừng trầm bên hồ Anottata từ Đức Thế Tôn. Tại Savatthi, sau ngày tháng mưa lũ, nước dâng ngập phố phường, gió bão tràn về, rồi đến mưa dầm, mưa lạnh, làm cho hai hàng cư sĩ giàu tín tâm đợi chờ Đức Phật phải gian nan khổ cực không xiết kể. Giường chiếu chăn màn, vật thực thuốc men, hai anh em ông trưởng giả chu cấp chu đáo, chỉ trở ngại những lúc nghe pháp tọa thiền tập thể ở ngoài trời. Các vị tôn giả chăm sóc hội chúng cũng phải lao đao vất vả theo, nhưng do năng lực tăng thượng tâm, các ngài vẫn an nhiên tùy lúc tùy thời. Lúc ở Kỳ Viên, lúc màn trời chiếu đất với hội chúng của mình, chẳng quản ngại gì. Đức vua Pasenadi, triều thần hoàng gia lui tới, thấy nghe biết mọi chuyện. Họ vừa kính trọng các vị trưởng lão, vừa cảm phục tín tâm của đồ chúng. Thế là nhiều lần, rất nhiều lần, họ cũng đến dâng vật thực, hộ độ thuốc men cùng những nhu cầu khác. Càng đến ngày mãn hạ, tháng Kartika Masa 9-10, thì sự đợi chờ càng náo nức. Tôn giả Mahamokkallana muốn làm cho tăng trưởng tín tâm của hai hàng cận sự nam nữ. Ngài tuyên bố: tôi sẽ lên cõi trời đau lợi tức khắc. Tôi sẽ thưa hỏi Đức Tôn Sư để biết đích xác ngày giờ, nơi chốn địa điểm Ngài trở lại với chúng ta. Nói xong, tôn giả biến mất tại chỗ và có mặt ngay tại tảng đá vàng. Thấy kim thân Phật to lớn lừng lững giữa hư không, giữa thiên chúng, phạm thiên chúng, cũng to lớn không kém gì. Tôn giả nghĩ rằng, lẽ nào vị đại đệ tử lại quá nhỏ bé, trông chẳng oai lực chút nào, nên cũng hiện thân to lớn cho đồng với bối cảnh, rồi đến đảnh lễ Đức Phật. Này Mahamokkallana, khỏi cần phải thưa bạch, Như Lai biết rồi. Đức Phật nói: kể từ hôm nay đúng 7 ngày nữa ở nhân gian,
Như Lai sẽ trở lại cõi người tại bên cổng thành Sankasa, cách Savatthi 30 do tuần. Vì giáo pháp của chúng ta cũng có duyên lớn với chúng sanh ở đấy. Thế là đúng ngày Mahapawarana, Đức Phật như từ giữa hư không đặt bàn chân phải xuống mặt đất tại cổng thành Sankasa, thì được sự cung nghênh đón tiếp cả một rừng người, cả một biển người, ai cũng hớn hở mừng vui. Có người thì chỉ đứng ngay ra để chiêm ngưỡng. Lần lượt 2 vị đại đệ tử, mấy chục vị thượng thủ trưởng lão đồng đến đảnh lễ Phật sau 90 ngày xa cách. Đức Phật mở lời khen ngợi tôn giả Mahamokkallana Mahakassapa Ananda đã lao tâm lao lực chăm sóc hội chúng cư sĩ suốt trong 3 tháng một cách rất chu đáo. Ca ngợi sách tấn 2 năm, ông trưởng giả cấp cô độc đã hộ độ tứ sự đầy đủ cho mọi người. Đặc biệt Đức Phật tán thán tôn giả Sariputta đã có trí tuệ phân tích, tổng hợp để giảng nói quảng thuyết tạng Abhidhamma cho hội chúng tỳ khưu trẻ một cách rất có hiệu quả. Thấy hội chúng cư sĩ, cư dân thành phố Sankasa sẵn có túc duyên, Đức Phật thuyết một thời pháp cho tầng lớp giai cấp nào cũng nghe được, hiểu được, tu tập được. Sau thời pháp, rất nhiều người có được niềm tin vững chắc, có người thấy mắt sáng, trí sáng, có người đắc quả nhập lưu. Riêng hội chúng tỳ khưu của tôn giả Sariputta thì đồng đắc quả A-la-hán. Khi họ đến đảnh lễ Đức Phật để bày tỏ sự tri ân tối thượng, Ngài tuyên bố trước mặt đại chúng rằng đây là những vị tỳ khưu, những đứa con trai trẻ tuổi của Như Lai. Họ là những người kế thừa tạng Abhidhamma mà Như Lai đã thuyết ở cung trời Đao Lợi đấy. Ai cũng biết khi Đức Phật tuyên bố con trai của Như Lai là hàm chỉ vị ấy đã đắc quả A-la-hán, hội chúng xôn xao, không biết nhân duyên mầu nhiệm như thế nào. Thế là các bậc có thắng trí nơi này và nơi kia phải kể tóm tắt chuyện quá khứ cho mọi người nghe, rằng là vào thời Đức Phật Kassapa có 2 vị tỳ khưu, cứ hễ đến ngày đầu và giữa tháng đến một hang động để ôn tụng Abhidhamma. Trong động ấy có một bầy dơi sinh sống, cứ nghe mãi, nghe hoài những âm thanh tụng đọc Abhidhamma, tâm của bầy dơi trở nên mát mẻ trong lành. Hết kiếp ấy, bầy dơi không rơi vào 4 khổ xứ, cứ sanh lui sinh tới cõi người và cõi trời. Đến thời Đức Phật Gautama hiện tại, họ đều sanh vào các gia đình khá giả xung quanh thành phố Savatthi này. Bây giờ do túc duyên viên mãn, họ xuất gia tỳ khưu, được nghe Abhidhamma trở lại, họ lãnh hội rất nhanh rồi đắc quả A-la-hán. Sự mầu nhiệm xảy ra là do nhân do duyên như vậy đấy.